Chào các bác. Hôm nay em làm cái video là bảo dưỡng Mayer con xe này. Đây, con Hyundai đầu kéo 520. Đấy, 520. Của nó con này là cầu co này, không dùng nhíp này. Thấy lắm. Đấy, anh quan thấy không? Đây, cầu co, một cầu bóng hơi. Của nó dùng toàn bộ bóng hơi hết nha. Bóng hơi nó đây. Đây, Mayer của nó đây. Cái này là dùng phanh đĩa ra các bác nha. Rồi, bây giờ em tháo ra phanh đĩa là bảo dưỡng cho bác xem. Các bác thấy video hay thì chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ cho Phương Quang nhé.
cái bầu lốp kê này ra này. Đấy. Xong có vặn 2 con vít cảm biến này. Nó có cảm biến này. Đấy. Đầu tiên các bác vặn hang này ra. Xong các bác chỉnh phanh. Đây. Nó có lúm chỉnh phanh này. Đấy. Xong các bác rút máu phanh ra. Đây, máu phanh nó đây. Đó. Xong các bác tháo 6 con ốc này. Đây, mỗi bên 3 con, 6 con. Không nhấc này ra, nhấc cái cụm phanh này ra. Đó. Cụm phanh mà nó thụt thò ra thụt vào nhẹ nhàng như này là vẫn còn ngon. Thì máu phanh nó mòn thì mình thay máu phanh thôi. Còn máu phanh không mòn thì cứ để nguyên. Còn đây này, con ốc chỉnh phanh này. Các bác lưu ý nha, nếu mà để bầu phanh mà đóng nốc kê là không chỉnh được nha. Chỉnh nó gãy con ốc này luôn. Đấy. Rồi. Em rửa giấy rồi nắp vào. Anh phải đỗ gọn vào, chờ mai nó mới làm được. Mai mới làm được á? Mai em đang nhiều việc.
đỡ nhanh này em Hòa ơi. Lắp cái cùm phanh vào thì bắt đầu là nắp má phanh nha. Đây má phanh của nó đây các bạn. Đấy, má nó có vết này là má ở bên trong nha. Đây, còn má này bên ngoài này. Đấy. Má này các bác chỉ việc ấn vào thôi. Đây, các bác cho cái phanh này vào này. Ông các bác lắp bảo ok vào nhá.